Tony xin chào các bạn. Tony đang có mặt tại chợ Thị Nghè, một nơi bình dị giữa lòng Sài Gòn. Ở đây thì gắn liền với một câu chuyện tình cảm đầy xúc động mà hôm nay Tony muốn chia sẻ cùng các bạn. Đây là câu chuyện về một người đàn ông rất đáng thương sống tại Mỹ, từng trải qua mất mát, cô đơn và cuối cùng quyết định trở về Việt Nam để tìm lại chút hơi ấm và ý nghĩa của hạnh phúc thật sự. Vì sao anh rời bỏ cuộc sống tiện nghi ở Mỹ và ai là người đã khiến trái tim anh rung động ở tuổi gần 70? Mời các bạn cùng lắng nghe. Thưa các bạn, câu chuyện hôm nay mà Tony muốn kể cho các bạn nghe là về một anh chàng người Mỹ gốc Việt tên là Trung. Anh năm đó khoảng 46 tuổi, là một người đàn ông hiền lành, sống ở bên Mỹ, làm nghề IT. Cuộc sống của anh tưởng chừng êm đềm vì anh có nhà đẹp, có xe sang, có người vợ hiền. Nhưng rồi một biến cố xảy ra làm thay đổi cả cuộc đời của anh. Hai vợ chồng anh có một đứa con đầu lòng nhưng không may đứa bé mất ngay sau khi sinh ra vì biến chứng thai sản. Cái nỗi đau ấy nó không chỉ giết chết một sinh linh nhỏ bé mà còn làm tan vỡ luôn cả trái tim của người mẹ. Vợ anh Trung sau cú sốc đó rơi vào trầm cảm nặng. Cô không còn nói cười, không còn niềm tin và cũng không còn muốn sống bên ai nữa. Lúc đó thì cô ấy chỉ thích ngồi một mình, thẫn thờ, không nói chuyện với ai. Còn anh Trung, anh thì luôn cố gắng giúp vợ vượt qua cái nỗi đau đó. Nhưng mà càng ngày vợ anh càng tệ hơn. Rồi hai người chọn ly hôn. Sau đó thì anh Trung buồn lắm. Cuộc đời anh như rơi vào một cái khoảng trống. Vài năm sau thì anh quyết định về Việt Nam một chuyến, như để trốn khỏi ký ức và cũng để tìm lại chút hơi ấm quê nhà. Vì anh không có người thân bên Mỹ, anh em, cha mẹ đều sống ở Việt Nam tại cái quận Bình Thạnh này. Và có lẽ định mệnh đưa đẩy, trong một lần ghé cái quán phở nhỏ ngay chợ Thị Nghè, trên đường Nguyễn Văn Lạc, anh gặp một cô gái trẻ. Cô ấy tên là Hồng, mới có 24 tuổi, người miền Tây, lên Sài Gòn phụ bán phở cho người cô ruột. Hồng thì hiền lành, thật thà, nói chuyện có duyên, giọng miền Tây ngọt như nước dừa. Còn anh Trung thì sau bao năm sống ở Mỹ, nghe lại cái chất giọng quê nhà đó, tự nhiên anh thấy lòng ấm lạ. Những buổi sáng anh hay ghé ăn tô phở rồi ngồi lâu hơn một chút chỉ để nghe Hồng nói chuyện. Từ những cái câu xã giao họ dần thân nhau hơn, chia sẻ nhiều hơn. Hồng kể về cái tuổi thơ nghèo ở miền sông nước, còn anh kể về cuộc đời ở bên Mỹ. Cứ như vậy hai người đến với nhau, nhẹ nhàng, tự nhiên như một mối duyên muộn mà trời sắp đặt. Rồi anh Trung quyết định cưới Hồng sau đó, làm hồ sơ bảo lãnh Hồng sang Mỹ. Lúc đó thì nhiều người nói anh nên suy nghĩ lại, họ cản anh không cho anh cưới Hồng vì Hồng còn quá trẻ. Vì họ nghĩ là cô ấy không có thương anh thật lòng mà chỉ lợi dụng anh để có một cái tấm visa để qua Mỹ thôi. Nhưng anh Trung chỉ cười và không nói gì vì anh tin vào cái duyên nợ. Anh tin vào Hồng, anh tin rất là nhiều. Vài năm sau thì Hồng sang Mỹ, cô sinh cho anh một đứa con trai kháu khỉnh. Ngôi nhà của anh Trung bỗng có tiếng cười, có tiếng trẻ con, có mùi cơm nóng mỗi buổi chiều. Cuộc sống ở Mỹ trôi qua êm đềm. Anh Trung thì vẫn tiếp tục đi làm IT, còn Hồng sau đó cũng làm trong tiệm nail. Mỗi chiều anh về rước con từ trường giữ trẻ, thằng nhỏ chạy ra cửa kêu Daddy, ba ơi. Chỉ chừng đó thôi cũng đủ làm cho anh vui lắm, quên hết mệt nhọc của cả ngày. Nhưng rồi năm tháng trôi qua, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Người vợ cũ của anh sống ở cách đó cũng là vài mile, vài dặm thôi. Bệnh trầm cảm trở nặng. Anh nghe tin cô ngã bệnh phải nhập viện rồi sức khỏe yếu hẳn. Không hiểu sao anh Trung thấy trong lòng nhói lên. Dù không là còn là vợ chồng nhưng đó là cái người từng đi qua nửa đời với anh, cùng anh xây nhà đầu tiên tại Mỹ. Thì anh nói với vợ anh là cô Hồng anh qua đó chăm sóc cho cô ấy vì cái tình nghĩa xưa. Xong xuôi rồi thì anh sẽ về, em ở nhà lo cho con giùm anh. Lúc đó Hồng chỉ im lặng gật đầu, nhưng mà trong lòng bắt đầu thấy bất an vì đó là phụ nữ mà. Cô nghĩ là sao lại phải qua chăm người cũ, cô ấy còn gì của anh ấy đâu.
nhưng Hồng không dám nói ra vì sợ chồng bảo mình là hẹp hòi ích kỷ. Thì thời gian trôi qua, tuần này qua tuần khác, rồi tháng này qua tháng nọ. Anh Trung vẫn chăm sóc vợ cũ. Mỗi buổi chiều đi làm về thì anh qua nhà chăm sóc vợ cũ, và cuối tuần thì anh ở lâu hơn. Mỗi lần mà về nhà thì anh cảm giác mệt mỏi và ít nói chuyện với Hồng hơn. Có hôm thì Hồng cũng buồn và hỏi anh Trung như thế này: "Anh Trung, anh có còn thương chị ấy không?" Thì anh Trung nhìn ra ngoài cửa sổ. Anh trả lời như thế này: "Anh thương cái nghĩa, chứ cái tình thì nó đã hết từ lâu rồi." Nhưng đối với người phụ nữ, nhất là một người trẻ tuổi như Hồng, cái câu nói đó đâu có làm dịu được lòng cái ghen tị. Cô thấy mình bị bỏ rơi, lòng cô lại ganh tị với cái người đàn bà trong quá khứ của chồng. Rồi những lần cãi vã bắt đầu, cô trách anh lo cho người khác mà quên vợ con. Một lần trong cơn giận thì Hồng hét lên như thế này: "Nếu anh thương cô ấy như vậy sao anh không về ở luôn với cô ấy đi? Em với con không cần anh nữa đâu." Thì anh Trung biết anh sống rất tình cảm nên anh không thể bỏ mặc vợ cũ trong lúc bệnh như thế này. Thì khi nghe mà Hồng nói như vậy giận dữ thì anh Trung vẫn bình tĩnh và chỉ xin lỗi Hồng thôi. Nhưng mà anh không có thể nào mà không qua giúp cái người vợ cũ được. Và cái điều này làm rạn nứt cái mối quan hệ với Hồng. Hai người càng ngày càng xa cách, ít nói chuyện rồi giận hờn lâu hơn. Họ sống chung nhà như là bổn phận để lo cho đứa con trai. Thời gian trôi đi, người vợ cũ của anh mất trong một cái buổi chiều mùa đông. Tin đó đến với anh khi anh đang ở văn phòng làm việc. Lúc đó thì anh chỉ ngồi lặng rồi mắt nhìn xa xăm, rơi những giọt nước mắt buồn khi hồi tưởng đến những cái ngày hẹn hò tại trường đại học năm xưa. Quá nhiều kỷ niệm thời sinh viên giữa anh và người vợ cũ. Cả hai ra trường và cưới nhau, ai cũng nói anh và chị xứng đôi. Rồi sau đó biến cố xảy ra, ly hôn, và anh cứ để nước mắt cứ như vậy rơi xuống. Tối hôm đó về nhà thì anh nói với Hồng là chị ấy đi rồi, anh thấy nhẹ lòng nhưng cũng thấy buồn cho cái số phận của chị ấy quá em ạ. Hồng nghe nhưng mà không có nói gì. Trong lòng cô vừa thương vừa giận. Cô nhận ra anh Trung là người sống nghiêng về tình nghĩa quá. Nhưng chính cái nghĩa đó lại làm anh mãi bị trói chặt giữa quá khứ và hiện tại. Cũng là lý do cô và anh phải ra nông nổi này. Rồi năm tháng trôi qua, đứa con trai lớn lên, học hành giỏi giang, ra trường đại học rồi cũng lập gia đình riêng. Còn anh Trung thì mái tóc bạc gần hết, ánh mắt lặng lẽ, ít nói hơn. Bên Mỹ thì anh không có cha mẹ, anh em không có bà con. Cuộc hôn nhân với Hồng thì không có được hạnh phúc lắm, không giống như cái ý anh mong đợi. Sống chung nhà như hai người bạn, nhiều lúc anh cảm giác cô đơn lạc lõng ở cái căn nhà khá rộng rãi và tiện nghi tại Mỹ. Anh dần thấy mình lạc lõng ở đây. Một ngày nọ thì anh ngồi bên cửa sổ, nhìn mưa rơi ngoài sân, nhớ lại Việt Nam. Anh nhớ tiếng rao buổi sáng, nhớ chợ Thị Nghè, nhớ con đường Nguyễn Văn Lạc ngày nào anh gặp Hồng. Cái ngày anh tưởng như cuộc đời mình được bắt đầu trở lại. Năm đó anh 66 tuổi, anh nghỉ hưu, tóc bạc gần hết, tay chân bắt đầu run run, đôi mắt thì thâm quầng vết chân chim theo thời gian năm tháng. Thế là anh quyết định về Việt Nam một chuyến, vừa để thăm họ hàng anh em, vừa là để giải khuây như anh vẫn mong muốn. Ngày đáp xuống phi trường Tân Sơn Nhất, anh hít một hơi thật sâu. Không khí Sài Gòn tháng 10 vừa nóng vừa ẩm, nhưng với anh nó thơm mùi quê hương. Về tới nhà người em ở Bình Thạnh thì ai cũng mừng rỡ, tụ tập ăn uống, nói chuyện, cười vang cả xóm. Anh thấy mình như trẻ lại 20 tuổi và quá nhiều ký ức tuổi thơ ùa về trong anh. Rồi một buổi sáng khi mà anh ra chợ Thị Nghè mua đồ, anh lại gặp một người phụ nữ trung niên tầm 47 tuổi. Cô ấy tên là Lệ, bán hoa gần đó, dáng người nhỏ, nói năng nhẹ, khuôn mặt thì rất là hiền hậu. Hai người nói chuyện rồi ngồi lại uống cà phê sữa đá ở cái góc đường Nguyễn Văn Lạc. Không hiểu sao giữa họ có một sợi dây kết nối lạ lùng. Anh Trung thì ở cái tuổi này anh không còn tìm tình yêu nữa. Anh chỉ muốn có một người để nói chuyện, để lắng nghe, để cùng chia sẻ giống như là đôi bạn tri kỷ. Còn cô Lệ sau bao năm làm mẹ đơn thân cũng chỉ muốn có một người giống như anh Trung. Thế là họ thành bạn.
Chiều chiều thì anh rủ cô ra bến Bạch Đằng ngồi ngắm sông, nhìn dòng người qua lại. Có hôm thì hai người không nói gì, chỉ ngồi im lặng nghe tiếng sóng vỗ vào bờ kè, nghe gió thổi qua mà lòng vui lắm. Một tháng ở Việt Nam trôi qua nhanh quá, anh phải trở về Mỹ và cô Lệ tiễn anh ra sân bay. Cô chỉ nói nhỏ như thế này: về đó anh ráng giữ gìn sức khỏe nghe anh, khi nào buồn thì nhớ gọi cho em. Chuyến bay cất cánh, anh Trung nhìn qua ô cửa sổ, thấy Sài Gòn thu nhỏ lại bên dưới, những mái nhà chen chúc, những con đường ngoằn ngoèo, và đâu đó anh nhớ lại bóng dáng người phụ nữ cầm bó hoa tiễn anh tại sân bay. Tim anh lúc đó trùng xuống. Lần đầu tiên sau nhiều năm, anh thấy mình thật sự nhớ thương một người. Khi mà về lại Mỹ thì căn nhà im lìm, lạnh lẽo hơn trước nhiều. Anh cố làm quen lại với cái cuộc sống cũ, nhưng lòng cứ như có cái khoảng trống. Anh nhớ tiếng nói của Lệ, nhớ ly cà phê buổi sáng, nhớ bầu không khí ồn ào mà ấm áp của thành phố Sài Gòn. Một buổi tối, anh Trung nói với người vợ ở Mỹ, nói với Hồng như thế này: Hồng à, hay là mình về Việt Nam sống nốt quãng đời còn lại đi em. Người vợ nhìn anh rồi lắc đầu: em còn đang đi làm, không có về được đâu anh. Nhưng bây giờ anh về hưu rồi, anh Trung trả lời. Có tiền hưu trí cũng đủ lo cho em ở Việt Nam. Đứa con mình nó cũng lớn rồi, có công việc, lập gia đình. Ở Mỹ buồn quá, không có gì làm, anh muốn về Việt Nam nghỉ hưu. Hồng lúc đó nói thẳng luôn: chắc lần trước anh về Việt Nam, quen cô nào rồi chứ gì, nên giờ hay nhắc đến Việt Nam. Anh có về thì đi một mình, em không đi. Với lại Việt Nam nóng nực ồn ào lắm, em không về Việt Nam đâu. Anh Trung nói: vậy thì anh sẽ về một mình. Hồng giận dữ lên và nói: nếu anh về Việt Nam thì mình ly hôn. Câu nói đó như một nhát dao lạnh lẽo cắt ngang tim anh Trung. Anh lặng đi, không nói thêm lời nào. Anh hiểu cái khoảng cách giữa hai người nó không chỉ là địa lý, mà là cả một đời sống và tư duy khác biệt từ lâu rồi. Vết nứt hôn nhân không thể hàn gắn được. Anh Trung sau nhiều đêm suy nghĩ, cuối cùng thì anh ấy cũng quyết định ly hôn. Ngày anh ra sân bay thì đứa con trai duy nhất lái xe đưa anh ra phi trường. Hai cha con không nói gì nhiều trên xe. Đến khi mà dừng lại ở cổng sân bay thì con trai anh quay sang và nói: Daddy, con ủng hộ ba. Con biết ba cô đơn nhiều năm rồi. Tuổi ba cũng lớn rồi, gần 70. Giờ là lúc ba sống cho riêng mình, sống vui, sống khỏe. Con sẽ chăm sóc mẹ, ba đừng lo gì hết. Nếu ba cần gì, con luôn ở đây, ba gọi là con giúp liền. Anh Trung nhìn con trai, ánh mắt rưng rưng. Anh đặt tay lên vai con, nói chậm rãi như thế này: cảm ơn con trai của ba. Con là niềm tự hào lớn nhất trong đời ba. Ba không cần gì nhiều đâu, chỉ mong con sống tử tế, hạnh phúc và là một người đàn ông đúng nghĩa. Hai cha con ôm nhau thật lâu trước cửa sân bay. Không cần lời hứa, không cần dặn dò, chỉ có những giọt nước mắt âm thầm. Máy bay cất cánh rời khỏi nước Mỹ. Anh Trung nhìn qua khung cửa sổ, nơi ánh sáng hoàng hôn trải dài. Lần này anh trở về nơi trái tim anh đã thuộc về từ lâu. Mười mấy tiếng sau, máy bay hạ cánh xuống phi trường Tân Sơn Nhất. Giữa đám đông tấp nập người qua lại, anh nhìn thấy một dáng người quen thuộc, nhỏ bé, giản dị, tay cầm bó hoa cúc vàng. Đó là Lệ. Cô đứng nhìn quanh, khi thấy anh bước ra, cô chạy tới, vừa cười vừa khóc. Anh Trung, anh đi máy bay đường dài có mệt không? Em nhớ anh nhiều lắm anh Trung ạ. Anh Trung đặt vali xuống, bước đến, nắm tay cô thật chặt. Hai người đứng giữa sân bay đông nghẹt, không nói thêm gì nữa, chỉ để nước mắt rơi. Những giọt nước mắt của niềm hạnh phúc được gặp lại nhau. Tối hôm đó, họ ngồi bên nhau ở quán cà phê cũ ven chợ Thị Nghè, nơi từng có mùi phở, tiếng rau và tiếng xe cộ qua lại. Anh Trung nói: anh không biết mình còn bao nhiêu năm nữa, còn bao nhiêu thời gian nữa. Nhưng anh biết phần đời còn lại này, anh muốn sống ở đây, bên em và trên chính quê hương này. Lệ mỉm cười, nước mắt rơi nhẹ trên khóe mắt. Hai người nhìn nhau, im lặng. Phía xa, tiếng chuông nhà thờ Thị Nghè vang vọng trong chiều muộn, như để chứng thực cho một tình yêu thật sự. Tiếng chuông ấy có lẽ cũng là lời chúc phúc của cuộc đời dành cho hai người đã tìm được bến đỗ bình yên. Giữa thành phố đông đúc này, họ chọn cho mình một tình yêu nhẹ nhàng, không ồn ào, cuồng nhiệt, nhưng sâu lắng và chân thật. Và có lẽ đó mới là thứ hạnh phúc giản dị nhất mà hai người tìm kiếm suốt cả cuộc đời.
Tony cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chúc các bạn bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.